Chào mọi người, mình là Thủy, founder Kids English. Hôm nay các bạn sẽ cùng với Thủy học tiếng Anh qua bài hát To The Moon, một ca khúc rất là trữ tình và rất là dễ thương. Sẵn sàng chưa? Cùng bắt đầu với Thủy nha. Nếu như đây là đầu tiên bạn xem kênh thì hãy đừng quên bấm nút subscribe để đăng ký kênh và để mỗi ngày đều học một video học tiếng Anh qua bài hát với Thủy. Và nếu như bạn thấy video này hay thì đừng ngần ngại giúp Thủy chia sẻ video này để mỗi ngày trôi qua sẽ có động lực để làm nhiều video hơn nữa. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Giờ cùng học với Thủy nha. To The Moon là đến tới tận cùng trăng luôn rồi. Đây là tình cảm của anh chàng dành cho cô gái rất là dễ thương luôn. Anh yêu em vô cùng luôn. To The Moon luôn. Sẵn sàng chưa? Giờ cùng học nha. Men call me they're crazy, living foolishly, dream about you all the time. Rồi đoạn đầu tiên nhé, wise man call me the crazy. Những người khôn ngoan thì bảo tôi á là một đã khùng, một đã ngốc. Okay, loving foolishly, đã yêu em một cách ngu ngốc, đã yêu em một cách mù quáng. Foolish là nó là kiểu ngốc nghếch vậy đó. Và loving you foolishly thì mình hiểu nôm na là yêu em một cách ngốc nghếch mù quáng. Có từ vựng nào mới thì hãy mọi người comment xuống nha. Wise là thông minh, wise man là những người đàn ông mà thông minh á. Những người thông minh thì bảo anh á là bị khùng, yêu một cách mù quáng, một cách ngu ngốc. Dream about you all the time. Lúc nào cũng mơ về em, lúc nào cũng nghĩ về em. Ở đây mình cũng học một cái cụm mà mình dream about someone, nghĩa là mình nghĩ về ai đó, mình mơ về ai đó. Hoặc là dream about something, là nghĩ về một cái gì đó. All the time là lúc nào luôn cũng vậy. Có những cái cụm rất là hay mà các bạn cứ lượm lặp mỗi ngày một chút từ những bài hát, sau đó mình dùng vào trong thực tế nữa thì quá tuyệt vời luôn. All the time, lúc nào cũng vậy. Ok, rồi coi thêm một vài điểm phát âm trước khi mình đọc hát cái ba câu này nhé. Wise man, wise, âm này là âm z ở đuôi nha. Wise man, call, có đọc là con mà là call. Âm o cũng là nửa âm lệnh này. All, call, call me the crazy. Ok, loving foolishly, đọc có thể nha, âm này là âm u dài này. Foolishly. Ok, dream, đừng đọc là dream mọi người nha. Trong bài hát hôm qua, bài Demons, chúng ta đã học từ dream đúng không? Nhưng tôi hát nó là âm e, dream. Bạn nào mà hôm qua chưa học bài Demons thì mình nhớ coi lại nha. Nhìn thử nhé, e, dream. Dream about you, đọc nối, dream about you all the time. Âm i hát, time. Dream about you all the time. Ok, rồi, cùng với Thủy hát nha. Wise men call me the crazy, loving foolishly. Cùng dễ hát á. Wise men call me the crazy, loving foolishly. Dream about you all the time. Dream about you all the time. Ok, được mọi người, cùng dễ hát, tiếp nha. Every night I fall asleep, chasing and dreaming before your eyes dancing. Ok, rồi. Every night I fall asleep. Cứ mỗi đêm khi mà tôi chìm vào giấc ngủ, fall asleep là mình ngủ, mình chìm vào giấc ngủ. Chasing and dreaming, cứ theo đuổi. Chase là một cái động từ, nó mang nghĩa là theo đuổi. Mình đã từng học một cái bài hát mà nó có cụm là chase away, là đuổi đi á. Hình như là thứ nhất là bài Lily đúng không ta? Của Alan Walker. Thì ngày hôm nay mình lại học động từ chase á, nó mang nghĩa theo đuổi. Chasing and dreaming, theo đuổi, kiếm tìm và mộng mơ. Alright, looking for your eyes, Daisy. Tìm đôi mắt của em, Daisy à. Daisy này nó là bông cúc cỏ dại ha, và bông cúc dại, và Daisy đây cũng hay là một cái tên. Cứ đêm nào anh cũng theo đuổi, cũng mộng mơ, và anh tìm cặp mắt của em nhìn anh. Rồi lãng mạn chứ ha. Câu thử một vài điểm phát âm nha. Every night I fall asleep. Every night I fall asleep. Tôi đã đọc là fall asleep, nhưng mà trong bài hát nó đọc nối âm luôn nha. I fall asleep. Ok, rồi chasing, âm chasing, không đọc là chasing mọi người, chasing, sorry, không đọc là chasing mà chasing, chasing, âm nha. Chasing and dreaming. Ok, looking for your eyes, âm ô này là âm ư. Looking for your eyes. Và Daisy. Thủy đã có làm một cái clip hướng dẫn cái cách đọc toàn bộ các mặt phiên âm trong bản thân quốc tế. Bởi vì Thủy biết có rất nhiều anh chị, nhiều bạn
mọi người nhìn cái này hơi lạ với mình bởi vì mình chưa học phát âm bao giờ. Thì nếu như các anh chị mà lần đầu tiên mình biết về những cái mặt phiên âm này hoặc mình chưa biết cách đọc sao cho đúng thì các anh chị có thể xem lại cái clip của Thủy cũng cách đây có vài bữa ha, bạn clip bản phiên âm quốc tế mọi người nha. Rồi giờ cùng với Thủy hát câu này, ba câu này nhá. Go. Every night I fall asleep chasing and dreaming. Đi nha. Every night I fall asleep chasing and dreaming. Dễ ha. Looking for your eyes, Daisy. Looking for your eyes, Daisy. Looking for your eyes, Daisy. Ok, được không mọi người? Đi qua đoạn theo một Thủy với mọi người nha. And the foolish Gatsby who's found drowning love. Can't you see my heart burning right through my hands? Rất là dễ thương luôn. Tới nơi đến đoạn cả điệp khúc mọi người còn thấy nó còn hay hơn nữa. Nó rất là phiêu phiêu luôn. I'm the foolish Gatsby. Anh là một kẻ foolish, là một kẻ ngốc nghếch, là một anh chàng Gatsby ngốc nghếch. Who's found drowned in love? Drown là bị chìm á mọi người. Người thì bị tìm thấy ha, đắm chìm trong tình yêu. Drowned in love là đắm chìm trong tình yêu. Nhiều cộng hai quá trời luôn á. Can't you see my heart burning through my hands? Ok, em không thấy được cái gì ta, cái tim của anh nó bị đốt cháy ha, nóng lên. Right through my hands, ở trong tay anh hay sao? Có nghĩa là khi mà ví dụ như, tại vì yêu quá mà, yêu tình yêu nồng cháy á, nên khi mà đặt cái tay lên nhìn nè, right hand on left hand nè, đó, tay phải mà lên tay trái, lên tay phải mà lên ngực trái, thì nó giống như mà em không thấy được cái trái tim anh nó rực cháy lên hay sao? Đó, tóm lại là yêu quá mà, tình yêu nồng cháy mãnh liệt quá mà. Can you see my heart burning through right through my hands? Em không thấy được là tình yêu anh nó nồng cháy, nó bùng cháy xuyên qua tay anh hay sao? Right through, through là xuyên qua, through my hands là xuyên qua tay anh hay sao? Trời ơi, thật là lãng mạn. Rồi coi thử một vài điểm phát âm trước khi mình hát hai câu này nhé. I'm the foolish Gatsby who's found drown in love. Found drown in love, đắm chìm trong tình yêu. Can't you, đọc nói can't you, can't you see my heart, trái tim ha, heart, burning right through my hands, right through my hands. Ok, rồi, hát thử hai câu này nhé. I'm the foolish Gatsby who's found drowning love. I'm the foolish Gatsby who's found drowning love. Tiếp nha. Can't you see my heart burning right through my hands? Can't you see my heart burning right through my hands? Okay, tiếp nha. Cause your smile lifts me above and beyond the blue sky. In the darkest moments here, I just see your eyes. To see your eyes. Okay, right. Cause your smile lifts me above and beyond the blue sky. Bởi vì cái nụ cười của em á, lift me là nhấc bóng anh lên, đưa anh lên above và beyond the sky, lên trên cao và vượt cả cái bầu trời xanh người kia luôn. Trời, dữ không? In the darkest moments, trong những cái thời khắc mà tối tăm nhất. Ở đây các bạn hãy comment xuống giùm Thủy cái danh từ nha. Moments là khoảnh khắc, comment xuống nè. Moment, khoảnh khắc. Darkest là gì ta? In the darkest là tối tăm nhất. Trong những khoảnh khắc tối tăm nhất. Here I still can see your eyes. Thì ở đây anh vẫn luôn nhìn thấy được gì ta? Trong em, anh vẫn nhìn thấy được em. Anh vẫn cảm nhận, anh vẫn thấy được đôi mắt của em. Tóm lại là yêu quá rồi. Có thể mọi điểm phát âm nhé. Cause your smile lifts nâng, động từ nâng á, lift me, okay, above and beyond the blue sky, lên trên và vượt qua, the blue sky, bầu trời màu xanh, in the darkest, dark, màu tối, buổi tối, tối hả, dark, darkest, in the darkest moment, where here I still can see your eyes. Still, không gọi là still nha, cái này nói trong rất nhiều bài hát trước rồi. Nó là ill, still can see your eyes. Rồi, hát thử hai câu này nhé.
Go. Cause your smile lifts me above and beyond the blue sky. One more time. Your smile lifts me above and beyond the blue sky. Cause your smile lifts me above and beyond the sky. In the darkest moments, in the darkest moments here, I still can see your eye. In the darkest moments here, I still can see your eyes. I still can see your eyes. I still can see your eyes. Rồi, bây giờ các bạn cùng liên quan đoạn tiếp theo với Thủy nha. See you high low. Go! Love you to the moon and back. I can let you know this fact. Love you to the moon and back. I'm so freaking sick to you. Rồi này hay quá. Love you to the moon and back. Yêu em cực kỳ. Nói chung là yêu rất nhiều. Yêu đến cung trăng và quay trở lại. Anh yêu em rất là nhiều luôn. Đây là một cái cụm thành ngữ rất hay mọi người nha. I can let you know this fact. This fact. Anh có thể cho em thấy được cái sự thật này. Ở đây mình sẽ học một cái danh từ. Các bạn comment xuống nha. Comment xuống nha. Fact là sự thật. I can let you know this fact. Anh có thể cho em thấy cái sự thật này. Love you to the moon and back. Anh yêu em vô cùng luôn. I'm so freaking missing you. Ở đây á, nó là một cái cách nhấn mạnh nha. Freaking là thêm vào là nhấn mạnh là anh cực kỳ nhớ em luôn. Anh nhớ quá trời quá đất luôn. Đó, đây là vậy. Các bạn thấy mọi điểm phát âm nhé. Love you to the moon. Moon. Rồi là moon. Mà nó là âm u dài. U, moon and back. Love you to the moon and back. I can let you, đọc nối á, I can let you know this fact. I can let you know this fact. Love you to the moon and back. I'm so freaking, freaking, freaking mixing you. Không là mixing, mà nó làm yên ngắn. Mixing, mixing you. I'm so freaking mixing you. Okay, rồi, mình thử hát cái này nhé. Yo. Love you to the moon and back. I can let you know this fact. Dễ đúng không? Cái đoạn này thì cái nhạc thì tôi nghĩ là mọi người sẽ nghe và feel được ha. Love you to the moon and back. I can let you know this fact. Love you to the moon and back. I'm so freaking missing you. Okay. Love you to the moon and back. I'm so freaking missing you. I'm so freaking missing you. Freaking missing you. Đọc liền cho nó lại nha. Tiếp tục nha. Aim for the moon, yes, so far. I can let them on their stars. Love you to the moon and back. I'm so freaking missing you. Này cũng càng hay nữa. I can land among aim for the moon yet so far. Okay, aim là mình nhắm. Nhắm đến mặt trăng mà cũng chưa chạm tới được. I can land among the star. Thì anh vẫn chưa thể đáp được ha. Land là mình đáp xuống á. Là giống như máy bay mà đáp xuống á. I can land among the stars. Anh không thể ha dừng lại tại những vì sao được. Okay, love you to the moon and back. Anh phải yêu em đến tận, nói chung là phải lên đến tận cung trăng chứ không thể nào chỉ dừng lại ở ngôi sao được đâu. Anh yêu em vô cùng và anh thật sự rất là nhớ em. Yeah, rất là lãng mạn luôn. Câu thứ một vài điểm phát âm nhé. Aim, không đọc là am, aim mà nó sẽ là âm e. Aim for the moon yet so far, so far. I can land, âm a e, land. E-A-A, land, among the stars. Love you to the moon and back. I'm so freaking missing you. Rồi, giờ cùng hát một thể nhé. Go. Aim for the moon, yet so far. I can land among the stars. Đoạn này thì dễ ha. Aim for the moon, yet so far. I can land among the stars. Love you to the moon and back. I'm so missing freaking you. Rồi, ok, đoạn sau thì cô sẽ hát tương tự như vậy. Yay!
vậy là một ngày nữa trôi qua mà thể lại có cơ hội được đồng hành với mọi người trên con đường học tiếng Anh qua bài hát rồi. Và ngày hôm nay là một bài hát đã được yêu cầu cách đây cũng 3 tuần rồi, và bây giờ thì có mấy cơ hội được làm. Còn những bài hát nào khác với những tên này là khác, hãy comment xuống với Thuy biết cái tên một cái hát các bạn muốn làm, và thể sắp hết thời gian và làm vào ngày mai nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Thank you, see you tomorrow. Bye.